Tứ Diệu Đế, ý nghĩa sâu sắc và ứng dụng trong cuộc sống. Phần 1. Bối cảnh ra đời của Tứ Diệu Đế. Tại khu rừng Lộc Uyển, gần thành Ba La Nại, vào một buổi sáng yên bình sau khi giác ngộ dưới cội Bồ Đề, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã lần đầu tiên chuyển bánh xe Pháp Luân, thuyết giảng bài pháp về Tứ Diệu Đế cho 5 anh em Kiều Trần Như, những người từng đồng tu khổ hạnh với Ngài. Tứ Diệu Đế, hay 4 chân lý cao quý, bao gồm khổ đế, tập đế, diệt đế và đạo đế, được xem là nền tảng cốt lõi của giáo lý Phật giáo. Đây không chỉ là lời dạy đầu tiên đánh dấu sự khởi đầu của Phật giáo, mà còn là kim chỉ nam cho mọi hành giả trên con đường giải thoát. Tứ Diệu Đế được Đức Phật trình bày như cách một vị lương y chẩn đoán và chữa trị bệnh. Khổ đế nhận diện căn bệnh khổ đau của cuộc đời. Tập đế chỉ ra nguyên nhân gây bệnh. Diệt đế xác định trạng thái lành bệnh. Và đạo đế đưa ra phương thuốc để chữa trị. Trong bối cảnh xã hội Ấn Độ cổ đại, nơi phân biệt giai cấp khắc nghiệt và mê tín tràn lan, Tứ Diệu Đế mang tính cách mạng, nhấn mạnh rằng bất kỳ ai, bất kể xuất thân, cũng có thể tự mình đạt giải thoát thông qua trí tuệ và sự thực hành. Bài pháp tại Lộc Uyển không chỉ khiến 5 anh em Kiều Trần Như giác ngộ mà còn đặt nền móng cho tăng đoàn, mở ra con đường cứu độ chúng sinh khỏi vòng luân hồi sinh tử. Ý nghĩa của Tứ Diệu Đế không chỉ giới hạn trong thời đại Đức Phật, mà còn vẹn nguyên giá trị trong mọi thời đại. Nó giúp con người đối diện với thực tại khổ đau, hiểu rõ nguyên nhân và tìm ra con đường thoát khổ, mang lại an lạc chân thật. Với sự giản dị nhưng sâu sắc, Tứ Diệu Đế trở thành ánh sáng dẫn đường cho hàng triệu người trên khắp thế giới, từ những vị tăng ni tu hành trong rừng sâu đến những người cư sĩ sống giữa đời thường. Phần 2. Khổ đế, chân lý về khổ đau. Khổ đế, chân lý đầu tiên trong Tứ Diệu Đế, khẳng định rằng cuộc sống của chúng sinh trong cõi ta bà luôn đầy rẫy khổ đau. Đức Phật dạy rằng khổ đau không chỉ là những nỗi đau thể xác như bệnh tật hay cái chết, mà còn bao gồm những trạng thái bất như ý, vô thường và ảo tưởng về cái tôi. Trong kinh điển, khổ đau được phân loại thành 8 loại chính, gọi là bát khổ, bao gồm sinh khổ, lão khổ, bệnh khổ, tử khổ, ái biệt ly khổ, oán tắng hội khổ, cầu bất đắc khổ và ngũ ấm xí thạnh khổ. Sinh khổ là nỗi đau khi một sinh mệnh được sinh ra, từ sự co bóp trong tử cung đến việc đối mặt với thế giới xa lạ. Lão khổ là sự suy yếu của thân thể theo thời gian, khi sức khỏe, nhan sắc và trí óc dần mai một. Bệnh khổ bao gồm mọi loại bệnh tật, từ cảm cúm thông thường đến những căn bệnh hiểm nghèo, khiến thân tâm mệt mỏi. Tử khổ là nỗi sợ hãi và đau đớn khi đối diện với cái chết, sự chia ly vĩnh viễn khỏi cuộc sống và những người thân yêu. Ái biệt ly khổ là nỗi đau khi phải xa cách những người mình yêu thương, như gia đình, bạn bè hay người bạn đời. Oán tắng hội khổ là sự khó chịu khi phải sống chung hoặc đối mặt với những người mình không ưa, như kẻ thù hay người gây tổn thương. Cầu bất đắc khổ là nỗi thất vọng khi mong cầu không được toại nguyện, dù là vật chất như tiền tài, danh vọng hay tinh thần như tình yêu, sự công nhận. Cuối cùng, ngũ ấm xí thạnh khổ là khổ đau phát sinh từ 5 uẩn: sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Khi chúng vận hành quá mức, tạo ra ảo tưởng về một cái tôi cố định, dẫn đến bám víu và khổ đau. Đức Phật nhấn mạnh rằng khổ đau là phổ quát, không phân biệt giàu nghèo, sang hèn hay trí ngu. Ngay cả những khoảnh khắc hạnh phúc cũng mang tính vô thường, cuối cùng dẫn đến khổ đau khi chúng tan biến. Ý nghĩa của khổ đế không phải để khiến con người bi quan hay tuyệt vọng, mà để khuyến khích nhìn thẳng vào thực tại, nhận diện khổ đau như một phần tất yếu của kiếp nhân sinh. Trong xã hội hiện đại, khổ đế giúp con người hiểu rằng những áp lực công việc,
mâu thuẫn gia đình hay cảm giác trống rỗng đều là biểu hiện của khổ đau. Chỉ khi thừa nhận sự hiện hữu của khổ đau, hành giả mới có thể bắt đầu hành trình tìm kiếm giải thoát. Phần 3. Tập đế, chân lý về nguyên nhân của khổ đau. Tập đế, chân lý thứ hai, giải thích rằng khổ đau không xảy ra ngẫu nhiên mà có nguyên nhân rõ ràng. Đức Phật dạy rằng nguồn gốc của khổ đau là tập. Sự tích tụ của tham ái, sân hận và si mê được thể hiện qua chuỗi nhân quả gọi là thập nhị nhân duyên. Chuỗi này bắt đầu từ vô minh, tức sự thiếu hiểu biết về bản chất vô thường, vô ngã của vạn pháp. Vô minh dẫn đến hành, hành động tạo nghiệp, hành dẫn đến thức, thức dẫn đến danh sắc dẫn đến lục nhập, 6 căn, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý. Lục nhập dẫn đến xúc, xúc dẫn đến thọ, thọ dẫn đến ái, tham ái, ái dẫn đến thủ, bám víu, thủ dẫn đến hữu, sự tồn tại, hữu dẫn đến sinh, và sinh dẫn đến lão tử sầu bi khổ ưu não. Trong đó, tham ái là nguyên nhân chính, bao gồm 3 loại: dục ái, tham muốn nhục dục, vật chất; hữu ái, tham muốn tồn tại, sống mãi; và phi hữu ái, tham muốn hư vô, phủ nhận sự sống. Sân hận là sự giận dữ khi tham ái không được thỏa mãn, còn si mê là ảo tưởng về một cái tôi thường hằng, khiến con người bám víu vào những thứ vô thường. Tất cả những yếu tố này tạo ra nghiệp lực, đẩy chúng sinh vào vòng luân hồi sinh tử, chịu khổ đau không ngừng. Ý nghĩa của tập đế nằm ở việc chỉ rõ rằng khổ đau không phải do định mệnh hay thần linh, mà do chính tâm thức và hành động của con người. Trong đời sống hiện đại, tập đế giúp nhận diện rằng những cảm xúc tiêu cực như ghen tị, giận dữ hay nghiện ngập đều bắt nguồn từ tham ái và vô minh. Ví dụ, sự bất mãn trong công việc có thể do tham cầu danh lợi, hay nỗi đau trong tình cảm do bám víu vào người khác. Bằng cách quán chiếu tập đế, hành giả có thể nhận ra gốc rễ của khổ đau, từ đó tìm cách đoạn trừ. Đức Phật ví tập đế như việc phát hiện độc tố trong cơ thể. Chỉ khi biết rõ nguyên nhân, con người mới có thể bắt đầu chữa trị. Phần 4. Diệt đế, chân lý về sự chấm dứt khổ đau. Diệt đế, chân lý thứ 3, khẳng định rằng khổ đau có thể được chấm dứt hoàn toàn thông qua việc đạt đến niết bàn, trạng thái an lạc tuyệt đối, nơi tham sân si, vô minh và luân hồi không còn tồn tại. Niết bàn không phải là sự hư vô hay diệt vong, mà là trạng thái tâm thanh tịnh, vượt ngoài mọi khái niệm sinh diệt, hữu vô, khổ vui. Theo giáo lý, diệt đế là sự đoạn tận vô minh và tham ái, phá vỡ chuỗi thập nhị nhân duyên, khiến chúng sinh không còn tái sinh trong luân hồi. Trong kinh điển, niết bàn được chia thành 2 loại: hữu dư niết bàn, khi hành giả đạt giải thoát trong tâm nhưng thân xác vẫn còn, và vô dư niết bàn, khi hành giả nhập diệt, hoàn toàn thoát khỏi thân xác và luân hồi. Đức Phật nhấn mạnh rằng niết bàn không phải là đặc quyền của riêng ai, mà bất kỳ chúng sinh nào, dù là vua chúa hay thường dân, đều có thể đạt được nếu tu tập đúng cách. Ý nghĩa của diệt đế là mang lại hy vọng, chứng minh rằng khổ đau không phải là số phận vĩnh cửu. Trong Phật giáo Đại Thừa, diệt đế còn mở rộng đến lý tưởng Bồ Tát, khi hành giả không chỉ tìm giải thoát cho bản thân mà còn cứu độ chúng sinh. Trong đời sống hiện đại, diệt đế khuyến khích con người buông xả những tham ái như danh vọng, tiền bạc hay tình cảm, để tìm an lạc nội tâm. Ví dụ, thay vì bám víu vào thành công vật chất, hành giả có thể học cách hài lòng với hiện tại, sống đơn giản để đạt được sự bình an. Đức Phật ví diệt đế như trạng thái lành bệnh. Khi độc tố đã được loại bỏ, cơ thể và tâm hồn trở nên khỏe mạnh.
Phần 5. Đạo đế, chân lý về con đường dẫn đến diệt khổ. Đạo đế, chân lý thứ tư, chỉ ra con đường thực hành để chấm dứt khổ đau, gọi là bát chánh đạo, 8 nhánh chân chính dẫn đến giải thoát. Bát chánh đạo bao gồm chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định. Chánh kiến là sự hiểu biết đúng đắn về tứ diệu đế, vô thường, vô ngã và luật nhân quả. Chánh tư duy là suy nghĩ từ bi, không tham ái, không sân hận. Chánh ngữ là lời nói chân thật, không nói dối, không nói lời gây tổn thương hay chia rẽ. Chánh nghiệp là hành động đúng đắn, tránh sát sinh, trộm cắp, tà dâm. Chánh mạng là sống bằng nghề nghiệp chân chính, không làm những việc gây hại như buôn bán vũ khí, ma túy hay lừa đảo. Chánh tinh tấn là nỗ lực ngăn ngừa điều ác, phát triển điều thiện và duy trì tâm thanh tịnh. Chánh niệm là quán chiếu thân tâm, sống tỉnh thức trong hiện tại. Chánh định là tập trung tâm ý qua thiền định để đạt trí tuệ. Bát chánh đạo được phân thành 3 nhóm: giới, chánh ngữ, nghiệp, mạng, định, tinh tấn, niệm, định và tuệ, kiến, tư duy. Đây không phải là con đường khổ hạnh cực đoan hay hưởng thụ dục lạc, mà là trung đạo, con đường cân bằng giữa hai cực đoan. Ý nghĩa của đạo đế là cung cấp một lộ trình cụ thể, thực tiễn để hành giả áp dụng vào đời sống. Trong xã hội hiện đại, bát chánh đạo giúp con người sống đạo đức, thực hành chánh niệm và nuôi dưỡng lòng từ bi, từ đó giảm stress, cải thiện các mối quan hệ và tìm thấy hạnh phúc chân thật. Đức Phật ví đạo đế như liều thuốc chữa bệnh, cần được thực hành kiên trì và đều đặn để đạt hiệu quả. Phần 6. Ý nghĩa tổng thể của tứ diệu đế. Tứ diệu đế là tinh hoa của giáo lý Phật giáo, áp dụng được cho mọi tông phái, từ Thượng Tọa Bộ đến Đại Thừa. Trong Thượng Tọa Bộ, tứ diệu đế tập trung vào sự giải thoát cá nhân, đạt quả vị A-la-hán. Trong Đại Thừa, nó mở rộng đến lý tưởng Bồ Tát, nơi hành giả không chỉ tìm niết bàn cho mình mà còn giúp chúng sinh thoát khổ. Ý nghĩa sâu sắc của tứ diệu đế nằm ở việc nó cung cấp một cách nhìn toàn diện về cuộc sống. Khổ đau là có thật, nhưng có nguyên nhân, có cách chấm dứt và có con đường để thực hiện. Trong đời sống xã hội, tứ diệu đế khuyến khích con người sống từ bi, giảm bớt xung đột bằng cách nhận diện tham sân si là nguồn gốc của bạo lực và bất hòa. Trong tâm lý học hiện đại, tứ diệu đế có thể được so sánh với các liệu pháp nhận thức hành vi, nơi con người nhận diện vấn đề, tìm nguyên nhân, đặt mục tiêu và áp dụng phương pháp để thay đổi. Phật tử áp dụng tứ diệu đế bằng cách quán chiếu hàng ngày, giữ giới, thiền định và sống tỉnh thức. Tứ diệu đế cũng ảnh hưởng sâu sắc đến văn hóa Á Đông, từ triết học, văn học đến nghệ thuật. Ở Việt Nam, nó được hòa quyện vào đời sống dân gian, trở thành kim chỉ nam cho cả tăng sĩ và cư sĩ. Ví dụ, việc thực hành chánh niệm trong công việc hay nuôi dưỡng lòng từ bi trong gia đình đều bắt nguồn từ giáo lý này. Trong thời đại công nghệ, tứ diệu đế nhắc nhở con người tránh sa đà vào mạng xã hội, vật chất hay dục vọng, thay vào đó tìm kiếm an lạc từ nội tâm. Phần 7. Lịch sử truyền bá và tầm quan trọng. Tứ diệu đế được Đức Phật thuyết giảng lần đầu tại vườn Lộc Uyển, đánh dấu sự ra đời của Phật giáo. Sự kiện này không chỉ khiến 5 anh em Kiều Trần như chứng quả A-la-hán mà còn hình thành tăng đoàn đầu tiên, đặt nền móng cho sự lan tỏa của Phật Pháp. Sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, tứ diệu đế được ghi chép trong các kinh điển như Kinh Truyền Pháp Luân, trở thành cốt lõi của mọi tông phái Phật giáo. Trong lịch sử, tứ diệu đế đã lan tỏa từ Ấn Độ sang các nước châu Á như Sri Lanka, Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản và Hàn Quốc. Các tổ sư như Long Thọ hay Thế Thân đã luận giải sâu sắc về tứ diệu đế,
làm sáng tỏ ý nghĩa triết học và thực tiễn của nó. Ở Việt Nam, tứ diệu đế được truyền bá từ thời Luy Lâu, thế kỷ thứ 2, hòa quyện với văn hóa dân tộc, trở thành nền tảng cho các thiền phái như Trúc Lâm. Tầm quan trọng của tứ diệu đế nằm ở tính bất biến của nó. Dù trải qua hàng ngàn năm, 4 chân lý này vẫn là ngọn đuốc soi sáng con đường tu tập, giúp chúng sinh vượt qua khổ đau và đạt giải thoát. Trong thời mạt Pháp, khi tà kiến và dục vọng tràn lan, tứ diệu đế càng trở nên quan trọng, nhắc nhở hành giả giữ vững chánh niệm, thực hành bát chánh đạo và sống từ bi để cứu độ bản thân và tha nhân. Phần 8. Kết luận và ứng dụng thực tiễn. Tứ diệu đế là tinh túy của Phật Pháp, là lời dạy vượt thời gian, mang lại ánh sáng cho nhân loại trong việc đối diện với khổ đau và tìm kiếm hạnh phúc chân thật. Khổ đế giúp con người nhận diện thực tại, tập đế chỉ ra nguyên nhân, diệt đế mang đến hy vọng, và đạo đế cung cấp con đường thực hành. Việc hiểu và áp dụng tứ diệu đế không đòi hỏi phải xuất gia hay sống trong chùa, mà có thể thực hiện ngay trong đời sống hàng ngày. Một người làm việc văn phòng có thể áp dụng chánh niệm để giảm stress. Một người mẹ có thể thực hành chánh ngữ để dạy con bằng lời nói yêu thương. Và một học sinh có thể dùng chánh tinh tấn để vượt qua cám dỗ của trò chơi điện tử. Tứ diệu đế không chỉ là con đường tu tập mà còn là nghệ thuật sống, giúp con người tìm thấy bình an giữa dòng đời hối hả. Kết lại, tứ diệu đế là món quà vô giá mà Đức Phật để lại cho nhân loại. Bằng cách quán chiếu và thực hành 4 chân lý này, mỗi chúng sinh đều có thể phá vỡ xiềng xích của vô minh, vượt qua khổ đau và đạt đến niết bàn, trạng thái an lạc tối thượng. Trong thời đại đầy biến động, tứ diệu đế vẫn là ngọn đèn soi sáng, dẫn dắt con người đến bến bờ giác ngộ và hạnh phúc chân thật.